Cô đầu bếp đang thử bột mì thì phát hiện rất nhiều con côn trùng nhỏ bò đầy nguyên liệu. Cô kiểm tra kỹ lưỡng và thấy tất cả thực phẩm đều bị sâu bệnh tấn công. Rau củ trong vườn cũng héo úa, chỉ còn lại một con thỏ lạ đang đứng nhìn cô từ xa. Không còn nhiều thời gian, cô quyết định mua một số nguyên liệu mới và tận dụng kỹ năng nấu ăn của mình để biến chúng thành các món ăn cao cấp. Khi bữa tối đã sẵn sàng, sếp cẩn thận bày các món ăn lên bàn. Tuy nhiên, một vài con côn trùng nhỏ bất ngờ xuất hiện trên đĩa thức ăn. Cô nhanh chóng loại bỏ chúng và nghĩ rằng mọi thứ vẫn ổn. Trong bữa tối, khi các vị khách bắt đầu thưởng thức, một hình ảnh ảo kỳ lạ xuất hiện. Rất nhiều con côn trùng nhỏ dường như đang bò trên đĩa thức ăn, khiến cô vô cùng hoảng hốt. Sếp vội ngăn mọi người lại, nhưng rồi nhận ra đó chỉ là ảo ảnh. Bữa tối kết thúc không như mong đợi. Nhà phê bình ẩm thực đưa ra nhận xét rằng thực đơn thiếu sự sáng tạo và không có gì đặc biệt. Ông chủ Andre bày tỏ sự thất vọng và cho rằng cô chưa tận dụng hết khả năng của mình. Cô cảm thấy rất bực tức và nghi ngờ rằng con thỏ lạ kia đã làm hỏng vườn rau. Cô nhanh chóng đi theo con thỏ vào sâu trong khu vườn bí ẩn. Sếp nhìn thấy một bức tượng nữ nhân phủ đầy rêu phong, bên cạnh là một gốc cây khác những hình thù lạ lẫm. Bị cuốn hút, cô hái thử một quả đỏ rực nổi bật, nhưng ngay khi chạm vào, từ bên trong quả tràn ra những hình ảnh khiến cô bất ngờ và sợ hãi. Sếp ngã xuống đất và rơi vào trạng thái mơ màng. Cô nhìn thấy một bà lão tóc bạc xuất hiện mờ ảo. Bà khẽ nói những lời khó hiểu. Dinh dưỡng từ đất, nuôi dưỡng nơi này. Khi tỉnh lại, sếp nghĩ rằng đó chỉ là một giấc mơ kỳ lạ. Nhưng điều khiến cô giật mình là quả đỏ vẫn còn trong túi áo. Sáng hôm sau, cô nhận được tin mình bị sa thải. Đây là một cú sốc lớn, bởi sếp đã từ bỏ công việc ổn định tại một nhà hàng cao cấp để theo đuổi ước mơ trở thành bếp trưởng ở một vùng hẻo lánh này. Tuy nhiên, cô không cho phép bản thân gục ngã. Với lòng quyết tâm, sếp thương lượng với ông chủ Andre, cam kết rằng nếu được thêm thời gian, cô sẽ chứng minh năng lực thực sự của mình. Cuối cùng, Andre cho cô 2 tuần để chuẩn bị. Đây là cơ hội cuối để cô chứng minh bản thân. Sếp bắt đầu nghiên cứu và thử nghiệm không ngừng để tạo nên một thực đơn độc đáo, nhưng mọi nỗ lực dường như đều dẫn đến thất bại. Trong lúc tuyệt vọng, ánh mắt cô bất chợt rơi vào quả đỏ bí ẩn. Tò mò cô cắn thử một miếng. Ngay lập tức hương vị đậm đà, đầy mê hoặc lan tỏa trên đầu lưỡi, điều mà cô chưa từng trải qua trước đây. Cô lao vào khu vườn để tìm thêm những nguyên liệu kỳ lạ, khám phá hương vị độc đáo của từng loại cây cỏ. Dù phải đối mặt với những khó khăn như sức khỏe suy giảm do thử nghiệm quá nhiều, sếp cũng không bỏ cuộc. Khi sếp nhìn thấy một người đàn ông trông mệt mỏi bước ra từ khu rừng, cậu bé địa phương Alvin đã kể lại một câu chuyện kỳ lạ về ngôi nhà này. Theo lời cậu, ngôi nhà từng thuộc về một người được gọi là phù thủy bí ẩn. Người ta kể rằng bà sở hữu những khả năng đặc biệt, có thể sử dụng một hỗn hợp màu đỏ để ảnh hưởng đến suy nghĩ của những người xung quanh. Một số tin rằng bà muốn tạo ra một hội nhóm của riêng mình, nơi những người phụ nữ tham gia phải thực hiện những nghi thức khó hiểu. Sếp sau khi nghe câu chuyện thú nhận rằng cô đã từng nhìn thấy bóng dáng của người phụ nữ này trong khu vườn. Tuy nhiên, cô không tin bà thực sự xấu xa. Với sếp, bà phù thủy có thể chỉ là một người yêu thiên nhiên với mong muốn chia sẻ kiến thức và sự kết nối với môi trường xung quanh. Sếp bắt đầu thử nghiệm những món ăn mới lạ, sử dụng nguyên liệu từ khu vườn bí ẩn. Các loại cây kỳ lạ được kết hợp một cách sáng tạo và thậm chí những thứ tưởng chừng không thể dùng như nấm lên men cũng được đưa vào thử nghiệm. Ban đầu, Lusa cảm thấy những món ăn này thật khác lạ, thậm chí có phần kỳ dị. Nhưng khi nếm thử một miếng, cô không thể giấu nổi sự kinh ngạc. Hương vị bùng nổ khiến Lusa ngay lập tức thay đổi suy nghĩ. Dưới sự hỗ trợ của Lusa, sếp nhanh chóng hoàn thiện một thực đơn độc đáo. 2 tuần trôi qua nhanh chóng. Khi Andre nhìn thấy những món ăn trên bàn, ông không giấu nổi sự thất vọng vì hình thức của chúng có vẻ đơn giản. Tuy nhiên, chỉ sau một miếng nếm thử, ông phải thốt lên: thật sự ngon tuyệt, đây đúng là một đẳng cấp mới. Sếp cảm thấy niềm vui tràn ngập khi nhận được sự công nhận. Nhưng khi quay trở lại nhà bếp, cô không khỏi rùng mình trước khung cảnh hỗn độn. Đồ đạc vương vãi khắp nơi, và ở góc tối nhất của căn phòng, cô thoáng thấy bóng dáng một người đàn ông đang ngồi bất động. Cô rón rén tiến lại gần để xem rõ. Cô kinh ngạc nhận ra người đàn ông đang cầm thứ gì đó trên tay, như thể ông đang ăn một cách vô thức. Hóa ra người đàn ông trong góc bếp chính là Magnus. Đầu bếp đã nghỉ việc trước đây. Andre tiết lộ rằng Magnus rời đi vì anh ấy gặp phải vấn đề tinh thần nghiêm trọng mà ông tin là do căng thẳng trong công việc. Tuy nhiên, những ghi chú lạ lùng, âm thanh kỳ quái và cả cảm giác như có ai đó trong căn hầm bí mật khiến sếp không khỏi bất an. Cô bắt đầu nghĩ rằng nơi này có điều gì đó không bình thường.
lo sợ rằng Magnus có thể đã bị ảnh hưởng bởi những câu chuyện về nữ phù thủy bí ẩn ngày càng lớn. Sếp quyết định xử lý mọi dấu vết, cô lên kế hoạch làm sạch mọi thứ, bao gồm cả khu vườn và những nguyên liệu không rõ nguồn gốc. Nhưng những sự kiện kỳ lạ không dừng lại, cô thoáng thấy bóng dáng một người phụ nữ trong bóng tối, giống với hình ảnh nữ phù thủy trong các câu chuyện xưa. Nỗi sợ hãi dâng cao, sếp quyết tâm thay đổi tất cả. Cô phá bỏ khu vườn, nhổ hết cây cối và bỏ đi cuốn album cũ kỹ được cho là của nữ phù thủy. Sếp quyết định sử dụng hoàn toàn nguyên liệu từ các nhà cung cấp địa phương, tránh xa những gì khiến cô nghi ngờ. Buổi tối hôm đó, khách hàng đã có mặt đúng giờ. Sếp bận rộn đến mức quay cuồng. Nhưng mọi việc ngày càng trở nên khó kiểm soát. Cô cảm thấy áp lực đè nặng và những ảo giác kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Sếp nghĩ rằng mình nhìn thấy côn trùng bò ra từ miệng và thức ăn mà đồng nghiệp mang đến trông kỳ quái như thể phủ đầy rêu. Những hình ảnh méo mó trước mắt khiến sếp càng căng thẳng hơn, dẫn đến hàng loạt sai lầm trong lúc chế biến. Trong cơn rối loạn, cô bất cẩn làm tổn thương tay mình, buộc phải tạm ngưng mọi thứ. Sự hỗn loạn không dừng lại ở đó. Khi khách hàng dùng thử món ăn, một sự cố xảy ra khiến buổi tối trở thành thảm họa. Sếp gục ngã kiệt sức vì áp lực. Ngày hôm sau, sếp tỉnh lại, cô sững sờ khi được tin Lusa sẽ trở thành bếp trưởng mới. Sự thất vọng và tức giận bùng nổ trong lòng sếp. Cô đi tìm Andre để đối chất, nhưng ông chủ cho rằng cô đã không còn giữ được sự bình tĩnh và chuyên nghiệp cần thiết để làm việc tại nhà hàng. Andre để lại sếp trong một căn hầm kín, rời đi mặc kệ cô kêu cứu trong tuyệt vọng. Không chịu bỏ cuộc, sếp tìm mọi cách phá cửa nhưng không thành công. Trong lúc dò dẫm tìm lối thoát, cô vô tình phát hiện một lối đi bí mật bị che khuất bởi một chiếc tủ gỗ cũ. Khi đi sâu vào đường hầm, sếp chợt nhận ra một hình dáng kỳ lạ phía trước. Đó là một bộ hài cốt, với bàn tay khô đeo một chiếc nhẫn lấp lánh. Trên vách hầm, những dòng chữ bí ẩn như khắc họa một câu chuyện. Khi cô cố gắng đọc những dòng chữ ấy, không gian xung quanh trở nên mờ ảo. Hình ảnh của một người phụ nữ tóc bạc xuất hiện. Chính là người cô từng nhìn thấy trước đây. Người phụ nữ truyền vào đầu sếp những ký ức đau thương. Nhiều năm trước, người phụ nữ ấy từng là một thầy thuốc tận tâm, giúp đỡ những người trong làng bằng các phương thuốc dân gian. Nhưng vì hiểu lầm và sợ hãi những điều không thể giải thích, dân làng quay lưng lại với bà, cáo buộc bà liên quan đến tà thuật. Trong cơn tuyệt vọng, bà ẩn náu trong đường hầm dưới lòng đất. Tuy nhiên, bà không bao giờ có cơ hội quay lại thế giới bên ngoài. Khi chúng ta hướng đến cơ thể, chúng ta hướng đến trái tim, chúng ta nuôi dưỡng bằng tình yêu, chăm sóc tinh thần để nó có thể phát triển mạnh mẽ. Nếu điều đó khiến ta được gọi bằng bất cứ danh xưng nào, hãy tự hào với con đường mà chúng ta chọn. Hóa ra, người được coi là mụ phù thủy đã cố gắng hướng dẫn và giúp đỡ sếp chữa lành tâm hồn và trái tim bị tổn thương của cô ấy bằng những nguyên liệu tự nhiên của bà. Câu thần chú nuôi dưỡng đất xoay quanh việc nuôi dưỡng tâm hồn và chữa lành con người, sử dụng rau, hoa và thảo mộc tự nhiên từ đất, như được tái sinh từ đất. Sếp dùng sự kiên cường để leo lên qua khu vườn rau, thay vì chống lại con thỏ. Một biểu tượng của thử thách, cô quyết định tiếp cận và kết nối với nó. Cuối cùng, cô hiểu rằng chính trong thử thách và sự đối mặt, cô mới có thể tìm ra câu trả lời cho chính mình. Không còn gì phải sợ hãi nữa, cô nhanh chóng quay lại nhà hàng, mang theo nguyên liệu mới. Lusa cũng nhận ra cô không đảm đương được công việc này. Nhà bếp bỗng nhiên bốc cháy vì một sự cố nhỏ trong quá trình nấu ăn. Cùng lúc đó, chuông báo cháy vang lên inh ỏi. Khách mời bắt đầu hoảng loạn. Ông chủ nhà hàng nhanh chóng ra lệnh cho nhân viên dọn bàn ghế ra ngoài sân. Lúc này sếp cũng đã chất một đống củi lớn và nhóm lửa lên sáng rực cả một góc trời. Lusa nhận ra lỗi sai của mình. Nhưng giờ đây, sếp đã không còn căng thẳng như trước. Cô dịu dàng nhờ Lusa phụ giúp hoàn thành món ăn. Sếp đã học được một bài học quan trọng về việc chữa lành thay vì chống đối người khác. Khi cô ấy đối xử không tốt với người khác, mọi thứ bắt đầu đi sai hướng và kết quả là món ăn không đạt yêu cầu. Tình hình trở nên khó khăn hơn. Tuy nhiên, khi ở dưới hầm tối, sếp đã thay đổi, thực sự tử tế và tận tâm với mọi người. Bộ thực đơn thịt thỏ của sếp đã sẵn sàng phục vụ. Mặc dù vẻ ngoài không bắt mắt, nhưng khi thực khách thưởng thức, họ không ngừng ca ngợi hương vị tuyệt vời. Sếp cảm thấy tự tin và thoải mái hơn bao giờ hết, lặng lẽ đeo chiếc nhẫn kỳ lạ, thứ từng thuộc về nữ phù thủy. Sếp vốn được thuê thay thế Magnus, đầu bếp trước đó đã rời đi. Magnus, sau một thời gian làm việc cho Andre, đã trở nên mất cân bằng và ở ẩn trong rừng. Có vẻ như anh ta đã trải qua những điều tương tự mà sếp hiện đang đối mặt. Việc không nhận được sự công nhận từ cấp trên và thường xuyên chịu áp lực từ bếp trưởng đã khiến sếp kỳ vọng rất nhiều vào bản thân. Cuối cùng, sếp đã học được một bài học quan trọng về việc chữa lành và đối xử tốt với mọi người. Cô từ bỏ sự kiểm soát quá mức.
Thay vào đó là thái độ thực tế và bình tĩnh. Cái tôi giả tạo của cô dần biến mất, giúp cô tìm thấy sự bình yên trong công việc của mình. Khi đeo chiếc nhẫn của phù thủy, sếp cảm thấy mình hòa mình với thiên nhiên, trở thành người mẹ của nhà bếp, khẳng định lại mối quan hệ tốt đẹp với đồng nghiệp và tiếp tục công việc với niềm vui và sự sáng tạo.